hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the go. Ê, hôm bữa tôi đi tìm lão đại, bây giờ lão đại đi tìm ai? Đi tìm lại tin. Giới thiệu đã. Đây là quầy bar Whisper mới vừa làm mới lại. Cái quầy bar này thì tất nhiên là có full bar, có một cái quầy bánh, có thể make to order, làm theo yêu cầu. Cái lý do mà Dustin chọn cái bar Whisper này ở trong khách sạn New World là gì? Kỷ niệm 25 năm sinh nhật của New World. Wow, biểu tượng của Sài Gòn đấy. Hồi nhỏ là Quy không có cơ hội để vào New World. Ví dụ giống như tin biết á, là Quy lớn lên ở cái khu ổ chuột phải không, trong đường phố. Đối với Quy thì hình dáng của khách sạn New World nó là một cái tượng đài rất là lớn. Đây là cái lần đầu tiên Quy mới có thể có dịp được ngồi ở quầy bar New World. Rất là tuyệt vời. Cảm ơn Tin đã cho Quy cái cơ hội này ha. Mình sẽ mang The Glen Rothes. Đó là 18. Wow. Này 12. Mình sẽ ngửi cái chai 18 trước. Cái này đặc biệt là nên uống neat hoặc là on the rock, không nên pha cocktail. Là có thể ngửi nose mà nhớ hả miệng ra khi ngửi. Thì bây giờ trong đây nó sẽ có những cái hương vị gì? Bắt đầu taste, mình nhai trong một miệng đi. Và mình đọc trong chai này là có sweet vanilla, pear, lê, và nó có một chút fresh ginger, gừng tươi. Nó làm cái lưỡi của Quy á đang kích thích tất cả các cái vị giác của Quy á. Trước tiên thì mình cứ uống cái này on the rock đi ha. Wow. Rồi. Chúc mừng cho lần gặp lại 2020. Chúc mừng cho sản phẩm mới ra mắt. Và chúc mừng cho sinh nhật 25 tuổi của Biểu tượng của Sài Gòn. New World. Mình sẽ tha cho Quy một cái ly nữa ngọt ngào hơn, đồng ý không? Ly này là cái công thức của Whisper Bar luôn, The Pendant. Mình sẽ dùng chai 12. Chai 12 này thì nó có vanilla yugan và một chút quế, nó ngọt ngào, dùng để pha cocktail thì tuyệt vời nhất. Hiện thời là Quy đang uống cái 18 nè. Và đặc biệt The Glen Rothes hoàn toàn là single malt Scotch whisky này, không dùng phẩm màu, không dùng caramel, tất cả là màu tự nhiên từ cái việc tiếp xúc với cái thùng đổ sồi mà 12 năm. Chúng ta sẽ dùng The Glen 12. Wow, Tin thật là đa tài nha. Tin chỉ thích làm thôi. Tiếp theo là có nước ép táo xanh 20ml. Đây là siro lá dứa của Whisper Bar họ làm. Nó có đậm 20ml. Wow, thật là hồi hộp. It's like Lá dứa. The Pendant đó xin thử rồi, rất là dễ chịu. Một chút mùi táo xanh, không quá chua như chanh. Lá dứa, không quá ngọt như đường. The Glen 12 hoàn tất rồi, xin mời. Vô. nó không có giống rượu, nó ngọt và nó thanh. Nó có dậy lên một cái vị, nó ở đâu ở đây nè, đó cái nó nhói lên quá đã chứ còn gì nữa. Vậy thì nhớ tới Whisper Order là The Pendant là sẽ nhớ lại Bar Story. Không biết là chúc mừng hay không, nhưng mà đối với Dustin thì Huawei đã có một cái thay đổi lớn là lấy lại được cái YouTube. Sorry, dạo gần đây Quy cười hơi bị lớn. Không sao. Gần đây rất là sảng khoái. Cái kênh YouTube của Quy đó chắc cũng 5 cho tới 7 năm. Bị sở hữu bởi một đơn vị. Đúng rồi, bởi một cái network ở bên nước ngoài. Mọi người vẫn cứ hỏi là Huawei sao không thấy Quy ra nhạc mới, bởi vì họ follow kênh YouTube cũ. Gần đây Quy mới được thông báo là cái kênh YouTube của Quy nó mở lại. Tự nhiên vậy, 7 năm. Yeah. Là cái kênh đó bao nhiêu sub?
Cái kênh đó lấy nút bạc rồi sau đó bởi vì chuyện đó cho nên là Huy đã ngừng lại. Huy phải bắt đầu một cái kênh mới, thì cái kênh mới lại từ đầu á, nó lên ngang xấp xỉ và lấy thêm cái nút bạc nữa. Bây giờ có 2 cái nút bạc. Có 2 cái nút bạc để nhà bạn qua nhà nói ê tao có 2 cái nút bạc. Sao mày có 2 cái nút bạc được? Cái đấy nè, nút bạc này, cái này là cái hộp của cái này phải không? Không, cái đó là cái nút bạc. Rất là kỳ mà cả 2 cái tên cũng đều là Hoa Huy Nguyễn hả? Hoa Huy Nguyễn. Nói chung là Huy phải tạo một cái kênh mới lại từ đầu. Khổ. Page cũng vậy, Huy cũng phải tạo lại từ đầu, gầy dựng lại từ đầu, bởi vì nó nằm trong cái network. Nhìn lại 2019, Huy thấy những cái gì gọi là cột mốc của mình? Năm vừa rồi cái điều mà Huy thấy vui nhất là cái phim Ròm đi tham gia giải và đã đoạt được giải cao nhất. Đúng rồi, giải cao nhất Thì phim Busan. đúng rồi, người Việt mình khi mà bước trên thảm đỏ cũng có một cái cảm giác rất là tự hào. Đạt giải mình lại càng vui mừng, cái đó là cái thứ nhất. Tiếp theo là ra bài hát mới. Dạ, quay xong ở Phan Thiết, nắng ở đó nóng cực kỳ luôn, cháy da luôn. Nhưng mà cái cảm giác lúc đó của Huy á, Huy rất là vui khi mà Huy có thể làm việc được với bạn bè của mình. Huy thấy mình trưởng thành hơn trong những cái mối quan hệ và làm việc của mình. Danh Bi với một anh nữa tên là Tùng TAK đặt là cho tao đi. Nhưng mà Huy thì Huy nghĩ là cho tôi đi. Tại sao vậy? Bắt đầu bây giờ rén rồi đúng không? Không dám, không biết sợ rồi. Có một chút kiểu mình cảm giác được, thứ nhất là Huy về nhà đó, có đứa em của Huy nghe nhạc của Huy, nó bắt đầu đội nón rồi mặc quần thụng rồi nó đi tới đi lui, nó yeah rồi. Nhìn lại thế y như mình mười mấy năm trước. Sao mình thấy mắc ói không? Trời ơi, mình hồi xưa đây sao? Mình quậy dữ vậy. Tại sao vậy? Thế là giật mình. Bắt đầu run sợ. Chết rồi, thằng bắt nào đầu vậy? Là 2 chữ quả báo. Cho nên là cho tôi đi chứ không phải cho tao đi nữa. Danh Bi thì rất là thích cho tao đi, thì mình cũng tôn trọng cái ý kiến của Danh Bi cùng với một bạn mà đem cái idea của bài đó là Tùng TAK. Ok mọi người, cho tao đi, còn tôi thì khác. Cái lúc mà mình đi quay với Danh Bi á, mình lái một cái chiếc xe cổ phải không, thì Danh Bi ngồi kế bên, mình chạy ra một cái sa mạc rất là rộng lớn, 40 cho tới 45 độ, quay phim ở đằng sau, cái drone nó bay ở trên, thì mình mới chở Danh Bi. Đối với Huy không có cảm giác giống như là mình đang quay nữa mà là mình đi road trip thiệt. Đúng. Và trên cái chiếc xe cổ đó mà 2 người là nghệ sĩ, mình nhìn cảnh mình quay qua nói với Bi, thật sự cái giây phút này anh cảm thấy rất là hạnh phúc. Mình làm việc với nhau và mình có cái thời gian để trải nghiệm cái sa mạc mà nó rộng như vậy, không có một ai hết, chỉ có anh với em ở trên một cái chiếc xe cổ của Porsche. Chiếc đó Speeder 2 cửa, chạy thẳng về phía trước. Trời nắng nóng nó không thành vấn đề, cháy da không thành vấn đề, mình hút thuốc khô cổ họng nó không thành vấn đề, quay đi quay lại bao nhiêu cũng không thành vấn đề. Mình chỉ hiểu là cái cảm xúc đó, cái cảm giác vào ngay lúc đó nó sẽ trôi qua, nó không có quay trở lại nữa. Tại vì đúng thiệt sự ở thành phố ngày nào cũng phải xách xe máy ra hay là book taxi đi, làm gì có cái cảm giác đi giữa sa mạc. Làm gì có chuyện đó, để chạy cái chiếc xe đó ở tại cái địa điểm đó vào cái thời điểm đó. Đâu phải ai xong với cũng một là thằng bạn, 2 đứa chạy về phía trước là không cần biết là anh phải chạy tới tiệm hủ tiếu hay là anh sẽ chạy tới tiệm bún bò hay là anh tới quán nước, anh chỉ cần biết cắm đầu anh chạy thôi. Vừa rồi thì Huy cũng có làm, lần đầu tiên Huy làm một cái tác phẩm nghệ thuật solo đầu tiên của mình. Huy muốn dấn thân vào cái con đường mà thứ nhất là điện ảnh, thứ hai là nghệ sĩ làm tác phẩm nghệ thuật, khám phá xem cái linh hồn của mình, cái cơ thể của mình có thể làm được thêm những cái gì khác biệt hay á. Thì cái tác phẩm đầu tiên có tên là Black Lotus, có nghĩa là sen đen. Sen đen có chơi chữ gì không? Nghe sen đen là tự mô tả mình hả? Là một anh chàng Việt Nam mà da đen. Tin cái này là Huy cười hơi bị nhiều rồi chứ. Cho tới giờ Huy đang siêu nó lại, bởi vì cái khắc nghiệt cho cái tác phẩm này là cái cách bảo quản nó. Cái bề mặt của nó rất là nhạy cảm. Chất liệu gì? Nó làm bằng gỗ thông và vải gấm có thêu ở trên đó nữa. Cái bề mặt của nó đã được phủ lên một lớp than. Huy rất là thích cái sự thô ráp
của than và cái độ bóng của nó khi mà ánh đèn chiếu vô. Dustin rất là vui khi mà mình hỏi cái câu mà cột mốc dấu mốc của bạn là gì, người ta sẽ kể về những thành tựu nó tính bằng con số, nó sẽ tính bằng giải thưởng, bằng tên gọi, nhưng mà nhiều khi mà họ quên mất những cái cột mốc quan trọng nhất là những cái lúc mà mình vui nhất. Không, thật sự thì ban đầu Quy cũng có nói về cái giải thưởng, nhưng mà cái đó thì không nói không được. Tại ai cũng biết hết Quy, phim chưa được coi mà đình đám dễ sợ. Nó phải gọi là một cái bộ phim đình đám. Mặc dù Việt Nam mình chưa ai được coi. Thanh Huy là đạo diễn. Hôm bữa Dustin đi quay quảng cáo Có gặp hả? thì Thanh Huy làm đạo diễn quảng cáo. Mới nói là Huy ơi, anh muốn hỏi em nhiều lắm về cái phim đó lắm. Thế là hai anh em vừa chạy xe máy này nọ cũng quay ngoài đường, vừa quay xong nó kêu, nó mới kể chuyện về Ròm. Nó nói là bộ phim em không dám nhận giải thưởng của anh. Đúng, chính xác. Truyền thông là báo trên mạng họ đăng á, là khi mà nhận giải thưởng về á, ngoại trừ chuyện mình nộp tiền phạt phải không, 40 hay là 50 triệu gì đó, rồi mình phải giao cái cúp và cái tiền lãnh thưởng Quỹ đang giật ha, để nộp, được xét vô là kiểu như là tiền bất hợp pháp hay là cái gì đó. nhưng mà mình đâu có lấy tiền cho nên là Thì đó mình đâu có lấy nữa đâu. Đó là cũng là cái cảm giác sợ khi mà mình thắng vẻ vang. Ở nhà thì mình sợ, mình đi ra ngoài tới nước người ta mình cũng sợ. Phải là cái lúc mà cảm giác khổ lắm. Huy cũng vậy. Khổ lắm. Mà... Mình là người Việt Nam, mình bước trên cái thảm đỏ đó, mình có một cái cảm giác tự hào, nhưng mà nó xen lẫn một cái gì đó nó không đúng. Trên các trang mạng truyền thông đó là sải bước trên thảm đỏ là Lee Hyori hay là những cái người nghệ sĩ nổi tiếng của Hàn Quốc, họ mặc quần áo như thế nào, họ đứng tạo dáng ra sao, họ thả tim như thế nào. Nhưng mà mình không có một cái bài gì về việc là có cái team người Việt Nam họ sải bước ở trên đó. Ngay cả chuyện áo dài Việt Nam bước trên thảm đỏ cũng không có luôn. Nó làm cho Quy cảm thấy là một cái suy nghĩ rất là lạ, là tại sao lại như vậy. Rồi khi phim ra thì bài đăng ở Việt Nam là phim không có giá trị nghệ thuật, rồi la pa pa tùm lum như vậy. Nhưng mà sau đó phim lại đoạt giải nhất thì những cái bài đó tự nhiên biến mất hết. Quy không hiểu tại sao luôn. Tự nhiên biến mất hết, rất là kỳ lạ. Thì đó là về phim. Tại tôi nhớ cái clip gửi thủ tướng của Huawei, tự nhiên làm cái clip đó một Huawei rất khác, rất từ tốn, đầy yêu thương. Không hiểu có phải là 7 năm làm cái phim Ròm nó tốn quá nhiều cái không? Quy có tham gia phim Ròm trong một khoảng thời gian rất là dài, từ những buổi đầu quay sau phần hậu kỳ. Nhưng mà bạn đạo diễn thì đi dài hơn, bạn đó đi từ phần kịch bản. Mà tại sao tới 7 năm? Trong phim nó có những cảnh dựa vào những cái sự kiện mà thường xuyên xảy ra tại Việt Nam. Là mình phải đợi đúng cái dịp đó, bắt máy ra mình quay. Đúng, đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là bạn đạo diễn, bạn đó là làm phim độc lập, cho nên là bạn đó phải cố gắng để mà canh đúng cái thời điểm và sự hợp tác giúp đỡ của rất là nhiều người để thực hiện nên cái phim đó. Cho nên là thời gian nó rất là dài. Và như Quy nói, đã có những sự kiện diễn ra, ví dụ như đá banh chẳng hạn. Bạn đó biết trước là có đá banh, sẽ có cảnh gì diễn ra. Bạn đó canh tới cái thời điểm đó để lấy cái hình ảnh đó, ngập lụt, đúng không? Nó là một cái chuyện thường xuyên xảy ra cái thành phố này, phải không? Thì bạn đã biết được chuyện đó và vào cái thời điểm chiều cường rồi bạn nó sẽ lấy cái cảnh đó. Thì trong phim sẽ có những cái cảnh như vậy. Bây giờ thì nói lại tôi mới thấy công nhận Thanh Huy là một cái người quá cầu toàn đến mức đáng sợ. Mình có niềm tin là một ngày nào đó người Việt Nam sẽ được xem. Quy hy vọng là người Việt Nam sẽ được xem bằng cách nào đó chính thống nhất. Hồi nãy cậu đang nói là đi trên thảm đỏ ở ngoài Hàn Quốc, vừa vui nhưng mà vừa cảm thấy không đúng. Quy chưa bao giờ suy nghĩ về chuyện là mình có thể đi trên thảm đỏ. Thì vào tòa nhà đó, tất cả những người nổi tiếng, những nhà làm phim, họ phải đi vào bên trong tòa nhà qua một cái cổng khác. Còn cái thảm đỏ nó là ở cái cổng chính. Thì mình đi vào bên trong thì mỗi đoàn sẽ có cái số lượng xe nhất định. Bởi vì phải được mời thì mới có xe và mới có chỗ ngồi. Thì xuống họ đọc tên thì mình sẽ đi vào cái xe đó ngồi. Cái xe đó sẽ chạy từ tầng hầm đi ra cổng chính. Tới nơi có người lại mở cái cửa ra. Thì khi mà họ vừa mở cái cửa ra thì mình vừa đặt cái chân đầu tiên ra khỏi cái xe. Quy không hiểu tại sao, giống như là họ biết mình từ rất lâu rồi. Họ wow! Đúng như trong phim luôn. Và cái đèn thì nó chiếu thẳng vào ngay cái chỗ mình bước ra. Wow! Khi mà mình bước đi là mình thấy được cái dàn ống kính nó sẽ lia theo, mà nó không phải nó lia trong im lặng mà nó sẽ lia theo
Quy mở cửa, Quy bước ra. Khác với những cái sao Hàn Quốc thì họ tới là họ sẽ bước ra rồi họ đứng chỉnh váy, rồi họ quay bên phải, họ thả tim, họ quay bên trái, họ chào, họ đứng họ vuốt tóc, rồi họ đứng họ làm cái gì đó nửa tiếng đồng hồ. Đúng rồi, để chắc chắn là họ không bị lạc bất kỳ một cái khung hình nào. Nhưng mà khi mà Quy mở cửa bước ra, Quy có để ý ở cuối con đường á là có người đang đứng chờ mình tới để chào. Thì cái người đó là chủ tịch của cái nơi đó, của cái chương trình đó. Chủ tịch của cái liên hoan phim Busan đó hả? Yeah. Bác đó đứng đó cùng với người của mình, khoảng 4-5 người đang chờ mình. Thì khi mình bước ra, ngay lập tức mình đi thẳng tới chào và xin cảm ơn cái người mà đã làm mời mình tới đây. Đúng rồi, bác đó cũng rất là lịch sự và rất là tôn trọng mình, làm cho mình cảm thấy là ồ, thật sự rất là trân trọng và đáng quý. Thì mình chào, sau đó mình sẽ đi vào một cái phòng. Cái phòng đó mọi người sẽ chuẩn bị để bước lên cái thảm đỏ thứ hai. À vậy hả? Nó có tới 2 cái thảm đỏ là. Thì khi đi vô trong, mình sẽ ra đứng cùng với đội của mình. Thì ở đó cũng có thêm nhiều máy quay nữa, họ cứ chụp. Và khi vô đó Quy mới hết hồn. Trời, ở trong nó có 3 cái màn hình LED cực kỳ bự, và mỗi lần cái người nào mà bước ra khỏi xe mà đi á là nó quay lại cho mọi người ở bên trong ngồi coi. Mình có tiếc là lúc mình không chỉnh tóc. Mình không biết xong rồi mình không. Khi mà Quy đi á, ngày hôm đó Quy đã chuẩn bị cho mình một cái bow tie là một cái nơ, phải không, để thắt. Nhưng mà khi ra tới nơi á, không biết cách thắt nơ. Nguyên một đoàn bu vô, mọi người mới thắt nơ cho Quy mà không ai thắt được cái nơ. Quy nói thôi mệt quá, phanh ngực luôn, đi luôn. Hơi tiếc là mình không có cái nơ đó. Không lẽ giờ mình làm nguyên một session dạy thắt nơ. Cũng hay, gọi là làm cách nào để đàn ông mặc đồ good. Thì khi mà đi vô tới trong, mỗi người sẽ có được một cái ghế. Nếu như mà không có thiệp mời, không có tên, sẽ không có cái ghế đó để ngồi. Và mình sẽ mắc kẹt và lang thang ở trong cái khu vực đó, không thể nào ngồi xuống được. Vậy luôn hả? Trên cái ghế bạn ngồi sẽ có cái tên bạn là ai. Quả không sai, thì Busan là liên hoan phim uy tín nhất tại châu Á rồi. Khi vô đó mọi người rất là thẳng thừng trong cái chuyện đây là phim. Mọi người vô ngồi đầy đủ, có cái màn hình sẽ chiếu cảnh bạn chơi violin, rồi có một bé gái lên hát cái bài tiếng Hàn Quốc Quy nghe không có được. Rồi có dàn hợp xướng ca đúng một bài. Sau đó cái bác mà Quy nói đứng ngay cửa chào đón mọi người đó sẽ ra đứng nói và cảm ơn, rồi sẽ mời một cái người đại biểu nói đúng một cái đó, xong cắt, mọi người bắt đầu coi phim. Có nghĩa là họ rất chuyên nghiệp đâu ra đó, tầm cỡ, và nó làm cho mình cảm thấy là mình phải học. Đúng rồi. Khi mà coi những cái phim được chiếu nha, những cái người mà ngồi coi phim họ đưa ra những cái nhận xét, họ đưa ra những cái câu hỏi. Vậy luôn? Thì sau khi chiếu phim xong sẽ có thời gian để mọi người giao lưu, để hiểu hơn về bộ phim, và sau đó họ sẽ bỏ phiếu bình chọn cho cái phim. Wow, ok, hiểu rồi. Thì bởi vì cái sự bình chọn đó cho nên sẽ lựa ra được cái phim nào là cái phim xuất sắc. Họ đưa ra những cái câu hỏi rất chú tâm vào vấn đề của cái phim. Ví dụ như là tại sao cái góc máy quay của phim Ròm nó luôn nghiêng. Họ chú ý, họ coi từ đầu tới cuối phim, họ nhận biết được cái điều đó. Nói chuyện xong là đi ra cửa sau là có cái thùng vote. Bạn mua cái vé phim á, bạn sẽ bỏ cho bạn vote. Người ta mới đặt những câu hỏi như là tại sao từ đầu tới cuối phim Ròm góc máy quay toàn góc máy quay nghiêng không. DOP là Vinh Phúc mới nói là cái cuộc sống của những cái nhân vật ở trong đây á lúc nào cũng bấp bênh hết, cho nên Phúc đã chọn góc máy nghiêng. Nhưng mà nếu anh để ý coi kỹ, có cái khúc mà nó rơi vào cùng cực, nó có thằng bạn ngồi kế bên đó cho nó ổ bánh mì để cảm nhận được cái sự tình yêu vào cái thời điểm ngay lúc đó, thì ngay lúc đó để máy ngang thẳng lại. Câu trả lời rất là hay. Vì có nghĩ cái đó là một trong những yếu tố mà ROM nó chiến thắng cái giải quan trọng nhất. Nó kết hợp tất cả các yếu tố luôn. Nó không chỉ là một yếu tố mà là tất cả những yếu tố, từ người làm hình, từ người làm phim, người viết kịch bản cho tới cả những diễn viên, và mọi người đã hết lòng cho cái phim. Nếu như mà so sánh với những cái phim mà có đầu tư của những cái nước khác á, thì nó chỉ là một cái phim kinh phí thấp. Hiểu, hoàn toàn. 7 năm có nghĩa là ví dụ người ta nói sao làm hơi lâu rồi bla bla, nhưng mà khi mà mình hiểu được nội dung, cái thông điệp truyền tải được tới cho người xem,
thực sự truyền tải rất là chính xác, nhạc phim xuất sắc tuyệt vời. Ok, nó phải có từ từ. Đây là cục móc ròm, nhưng từ sau ròm nó sẽ có rất là nhiều những cái thay đổi nữa. Nhưng mà cái bức thư đó rất là dễ thương. Quy cảm ơn. Hy vọng là tương lai của ròm thì không ai nói trước được, nhưng mình có quyền lạc quan, mình có thể có sức để làm những bộ phim sau nữa, đúng không? Được không? Được chứ. Chú Sao? Vân Sơn cũng có share clip. Chú Vân Sơn nói đây là cái lý do mà chú Vân Sơn không có làm phim ở Việt Nam. Đó, Quy có thấy chưa? Một cái tên ròm kéo rất nhiều người vô nhập cuộc. Đi mua đồ cũng gặp một cái anh, em là Huawei phải không? Cái người mà viết bức thư đó phải không? Nó nói, anh có share cái clip đó luôn nè. Anh share mà anh ủng hộ em hay là anh không ủng hộ em? Em nghĩ sao vậy? Đương nhiên là ủng hộ em rồi. Đương nhiên. Trời ơi. Mình mua cái dây nịch phải không? Anh tính tiền bill hết á. Cái người nói để em trả tiền lại cho anh. Thôi khỏi, em cứ giữ vậy đó, từ từ chuyện tiền bạc sau cũng được mà. Dễ thương. Trời ơi. Tự nhiên cái được cái dây nịch free. Không. Quy nói là thôi ở đây có cái cây ATM ngân hàng để em rút tiền lại em trả cho anh. Chị Trác Thúy Miêu nữa, bữa tổ chức họp báo thì đó, mình gặp nhau ở đó cũng vui, là một cái kỷ dễ niệm thương. rất là dễ thương. Hôm đó nha, bên chị Trác Thúy Miêu mời Quy tới để tham dự cái buổi ra mắt sách của chị. Vọng Sài Gòn. Quy tới nhưng mà cái tính của Quy á là rất là âm thầm, cho nên là mọi người đứng chụp hình ở cái backdrop phải không? Quy lặng Quy đi vô. Lẻn đi vô cho nên không ai biết. Cái Quy ngồi trên cái ghế ở trên. Thì Quy chỗ nghĩ... đó đẹp, cái view đẹp, chỗ đó đẹp, đẹp, mình ngồi. Cái có cái anh, hình như là anh đó là quản lý của chị Trác Thúy Miêu hay sao á. Vậy luôn? Anh đó, Quy biết anh đó hình như là cái người mà gửi tin cho Quy rồi, để nhắn ok. Quy tới. Nói thì sao? Em ơi, chỗ này là chỗ của celeb hả? Dỗ dành. Em đi ra đằng sau giùm anh, chỗ này là chỗ của người nổi tiếng với của báo chí rồi ngồi. Cái Quy dạ đứng lên, dạ gật đầu đi ra đằng sau, mà ở đằng sau thì không có chỗ, mọi người ngồi hết rồi. Cái mình chết mẹ, chỗ nào cũng của người nổi tiếng với của báo chí hết trơn, mình ngồi đâu giờ? Có ở trong góc có cái bàn, cái mình vô góc mình ngồi, mình nhìn từ đầu tới đuôi. Thì lúc đó tôi đi vô tôi thấy có một Quy rất là trân trọng cái chuyện mà khi mà Tiên tới, Tiên biết được cái câu chuyện đó, Tiên đã chọn ngồi kế bên Quy. Tin á không quan trọng, tại vì cũng một dạng sống vì chính nghĩa. Cho nên là ta gọi là gì, không có đủ sân si á, cho nên là mình thấy cái chuyện đó ủa vui bình thường mà, mình ngồi ở dưới xong thì ngồi dưới đó cũng vui đó. không lỡ mà Trác Thúy Miêu kiếm qua Quy quá trời, tại bả mời qua Quy. Thì sau lúc đó là cái anh đó mới nhắn tin hỏi Quy em tới chưa? Em tới rồi anh. Em đâu xanh không thấy? Cũng chính ảnh Chụp hình cái bạc ngồi đây, chụp hình cái bạc lên sân khấu, chụp hình cái bạc chỗ mình ngồi. Ảnh không lại chỗ mình, ảnh nói nữa, ảnh lại nói nhỏ với chị Trác Thúy Miêu. Chị Trác Thúy Miêu mới thì đó. Nói chung là mình sao cứ vậy kệ, cái chỗ ngồi nó cũng không có quan trọng cho lắm. mình biết được nhau là được rồi, mốt gặp mà thấy ngồi dưới thì xuống ngồi chung. Cái Quy cảm thấy là cái chỗ ngồi nó không có quan trọng bằng cái chuyện là mình nghĩ như thế nào về nó. Đúng. Ví dụ như có một chuyện Quy muốn kể, nó cũng liên quan tới cái khách sạn này, cái tòa nhà này. Ở cái thời điểm mà Quy còn nhỏ, mẹ Quy chở Quy trên đường ở bên này. Cái mẹ Quy mới thấy cái bồn nước của New World rất là đẹp. Xe gắn máy chở Quy ngồi sau, xe cũng hơi tàn. Thì mẹ Quy mới thấy bồn nước đẹp, dừng xe lại bên lề, dắt Quy vô coi. Thì mình đi theo mẹ nói bồn nước đẹp thì mình cũng bồn nước đẹp, với mình cũng không có thấy cái bồn nước tại sao nó lại đẹp, lúc đó mình không có hiểu. Thì khi mẹ lại, Quy lại đứng nhìn cái bồn nước thì hai mẹ con bị đuổi đi. Mẹ Quy ngay lập tức dạ đi, thì Quy cũng đi với mẹ. Thì ở cái thời điểm đó Quy cảm thấy rất là tức giận về chuyện tại sao người ta đuổi mẹ mình đi. Đuổi mình đi, mình chỉ muốn đứng coi cái bồn nước thôi. Nhưng mà ở cái thời điểm này, khi mà Quy ngồi đây, sự giận dữ đó của Quy nó không còn nữa. Càng ngày càng lớn lên, càng hiểu được thứ nhất là cái hệ thống vận hành của cái tòa nhà này, cách họ bảo quản đó, cách họ duy trì nó để nó có thể phục vụ một cái lượng khách rất là lớn và nổi tiếng từ khắp thế giới lại. Mình đặt cái góc nhìn của mình vào
vào những người khác nhau. Đúng, họ có một cái chiến tích rất là lớn và họ phải duy trì nó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái nơi mà mẹ Huy đậu, đó là nơi đậu xe, cái xe hơi của mọi người. Mà đi đậu xe máy thì bị đuổi là đúng Đậu rồi. xe máy Tôi tức cái gì nghĩ lại mới thấy không phải là cái gì mình cũng đúng. Đúng không? Cái Huy về Huy mới nói với mẹ, nói mẹ ơi con sắp vào cái khách sạn New World để nói chuyện, thì con nhớ lại cái ngày đó. Dễ thương quá. Nhưng mà bây giờ con cảm thấy rất là lạ và rất là khác. Con không còn cảm thấy tức giận giống như ngày trước nữa, mà con dần hiểu ra được tại sao ngày trước mình lại bị đuổi đi như vậy. Tại mình đậu sai. Tiếp theo là có một cái trò chơi. Trò chơi này là trò chơi tên là Thần Giao Cách Cảm. Lúc mà đọc câu hỏi xong rồi mình đếm 1, 2, 3 thì cả hai cùng trả lời. Bình thường Dustin sẽ có cái bao tay đen, nhưng mà hôm nay Dustin sẽ chơi một cái bao tay là đặc biệt. Ông nội này bị cái gì cười hoài. Chắc bị điên rồi. Đây là cái bao tay mà Huawei tặng sinh nhật cho Dustin. Hứa hẹn một ngày nào đó đi tập trung mà chưa có ngày nào đi tập trung. Nhưng mà Dustin vẫn dùng. Và rất cảm ơn Huawei, cái bao tay rất là cool. Ịnh tay vô mình giữ luôn. Ok. Rồi bây giờ Dustin sẽ đọc câu đầu tiên. Trả lời câu hỏi đã. Giống nhau thì mình thoát, khác nhau thì mỗi đứa một ly. 3 nước thường, 3 nước thánh. Bạn nghĩ đàn ông hay phụ nữ ai thông minh hơn? Rồi, có luôn trong đầu, khỏi phải suy nghĩ. 1, 2, 3. Phụ nữ. Yeah, chắc chắn rồi. Đàn ông mình ngu lắm. Mỗi người có một cái thông minh riêng, nhưng mà Mình biết là mình thông minh, nhưng mà mọi thứ là người phụ nữ set up hết rồi. đang nói về người phụ nữ của chính mình rồi. Mình chỉ đi tới cửa thôi. Còn phụ nữ là họ tính luôn cái màu của cái ghế salon là màu gì rồi. Và đặc biệt là phụ nữ đẻ ra đàn ông, chứ đàn ông không đẻ ra phụ nữ. Yeah. Câu hỏi tiếp theo, Huawei đọc. Trời. Khóc trên xe hơi hay cười trên xe đạp? 1, 2, 3. Cười trên xe đạp. Thì đúng không? Đúng, chính xác. Khi mà nghe cái câu này thì hay có thể là chỉ là những đứa giống tụi mình thì mới vậy. Có những người họ thích khóc trên xe hơi thì sao? Nhiều khi có đó. Trời ơi, cái vấn đề ở đây, bạn cười trên xe đạp nhưng mà bạn đạp xe về cái villa của bạn, nó là chuyện khác nữa. Công nhận, đó là một cách nghĩ khác. Câu tiếp theo, chưa uống một ly nào luôn. Một tật xấu mà chúng ta hay mắc phải. Để cho suy nghĩ cái. 1, 2, 3. Móc mũi ngoài đường. Chưa kịp nói luôn, ghê quá chết. Nhưng mà cái này có thiệt, mình không dám nói mà. Mình nghĩ tới một cái khác là hay kiểu nói dối mà chữ vô hại á. Nhưng mà Tin cũng thật sự là hay bị móc mũi ngoài đường. Thì đó. Mà bị nhắc hoài luôn. Quy chọn số mấy? Số 3. Để Tin chọn số 6. Vô. Thường hay thánh? Cái này thường ông ơi. Chết, tôi thánh rồi ông ơi. Thánh. Ok, bạn làm gì đầu tiên khi bị bỏ một mình ở trên quang đảo? 1, 2, 3. Kiếm rượu chú. Trên quang đảo mình đi kiếm rượu có lộn không cha nội? Không, Tin có coi Jack Sparrow. Hollywood quá ông ơi. Cướp biển Ông Caribe. Cái đó là bị Hollywood tẩy não. Quang đảo nào mà có rượu, mình cần tìm chỗ trú ẩn, sẽ gặp thú dữ. Để mấy con đó từ từ tính sao. 2, 4 đi. 1, 2, 3. Tôi biết rồi. Lên trời không? Giờ mà nói nước thường khó lắm. Nước thánh thôi. Gương mặt nó biểu lộ hết rồi. Trời, không ngờ lâu lâu gặp lại Tiên làm một phát chất lượng ghê ha. Chất lượng ha. Được chất ha. lượng ghê á. Được. Cùng cái nè. Có được đổi không? Không. Ca sĩ Việt Nam nào chỉ cần cười một cái là bạn xỉu ngay lập tức? Đòi đổi là sợ cái gì? Không, xỉu là đẹp quá, xỉu đó. Sao? Xấu cũng muốn xỉu được, vậy tùy, nhưng mà mình không biết. Ca sĩ thôi, giờ không rapper ha. Thôi mình là gentleman, mình hãy chọn là cười đẹp muốn xỉu đi. Có không? Có hả? Có. 1, 2, 3. Hồ Mỹ Ngọc Tâm. Hà. Tại vì Huy biết nụ cười của chị Hà. Có một lần Huy gặp chị Hồ Ngọc Hà. Lúc đó là Huy còn trẻ, mới ra cái bài Hai Thế Giới. Thì anh bạn Huy á là anh Bon Hồ.
đạo diễn Bon Hồ. Anh Bon Hồ mới giới thiệu với chị Ngọc Hà đấy, đây là Huawei nè, đây là Huawei, bạn rapper hát bài Hai Thế Giới đó. Thì chị Ngọc Hà mới Huy cười không có đẹp với chị Ngọc Hà, Nhưng mà hiểu rồi. cho nên chị chưa nghe bài đó, nhưng mà chị có nghe fan của chị nói về bài đó thì mình thấy nụ cười của chị, mình biết là chị nghe bài đó rồi. Là kiểu cười của chị. Nhưng mà cái vị trí đó đã bị chị Mỹ Tâm giành, không phải giành nữa mà chị Mỹ Tâm tự nhiên ở đó thôi. Coi một cái clip quảng cáo của chị Mỹ Tâm, chị Mỹ Tâm mở cửa bước vô một cái cảnh đó là có bạn tới, chị Mỹ Tâm vui phải không, là mặt chị Mỹ Tâm vậy nè, cái chị Mỹ Tâm là kiểu nhướng nhẹ là cái mày nó giật nhẹ cái thôi. Trời ơi, người gì đâu mà tinh tế tới mức mà kiểm soát được luôn cái nụ cười đó, là nhẹ cái thôi, tuyệt vời luôn. Tôi đồng ý. Nhưng mà thực ra nụ cười đẹp muốn xỉu nó rất cá nhân đúng không? Quy lấy số 2 nha, cho tin số 1 luôn. Ok. Rồi, xong. Nhà hóa học phân tích coi là bao nhiêu độ nè. 30 độ cho lên. Còn bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua một cái phần đặc biệt hơn nữa, âm nhạc. Có ca sĩ nào Vậy thì mình phải coi mới biết được. Ok. Đã từng rất lâu rồi trong anh định nghĩa hai tiếng yêu thương, anh không thể trao cho ai kể từ khi anh có em. Mùa thu đó anh có em. Vậy cớ sao giờ hơn một năm trôi qua, người đã khác xa thật nhiều. Anh nghe tiếng lá sẽ không còn em nữa. Mùa thu đến anh không còn em nữa. Có lẽ nào em vội quên đi, và có lẽ nào em đưa mùa thu đi. Có lẽ nào mùa thu chẳng còn lại gì trong tâm trí em. Có lẽ nào em buông anh đi xa mắt. Có lẽ nào anh không phải người mà em yêu nhất. Có lẽ nào anh phải tự nhủ rằng chỉ là một giấc mơ. Chỉ là một giấc mơ. thế giới là của em và em có quyền đi với anh. Bật sáng tất cả đèn xanh, anh chạy thật nhanh với em kế bên vai và chai champagne em cầm trên tay. Hết đêm nay uống vài chai đến không say đến ngày mai. Em thích gì em cho đó, em thích Bentley anh vẫn cho, em thích villa anh vẫn lo cho đến yêu vì anh cũng có. Chỉ cần em đi với anh là cả thế giới này thuộc về em. Chỉ cần em đi với anh là những vấn đề của anh em dẹp. Nhưng em ơi đó là mếu, đó là mơ em vẫn rất kêu. Thằng Cường đó đi với em trong Ferrari còn anh thì kéo. Anh cả thế giới Không có đường vô. chỗ công nhân ăn mì bằng xô, mỗi khi mưa xuống uống nước bằng tô. Chỗ em gọi là căn hộ, còn chỗ anh họ gọi là ổ. Thế giới anh xài tiền Việt, còn thế giới em xài tiền đô. Em đổ xăng thì được đèn bình, anh đổ 5.000 nó không cho đổ. Anh xin số thì em say no. Yeah. One more time bro. Yeah. Anh xin số thì em say no, no. Anh xin số thì em say no, no. Yeah. Anh xin số thì em say no, no. Cho tao đi về nơi xa. Hey. Buông tay tao, xin hãy buông tay tao ra. Hey. Looking to my eye. Ở trong đấy, ở trong đấy, ở trong đấy không có ai. It's your boy Không có TAK. ai. Cho tao đi về nơi xa. Yeah. Buông tay tao, xin hãy buông tay tao ra. Yeah. And looking to my eye. Ở trong đấy, ở trong đấy, ở trong đấy không có ai. Sau đây là lời mở bài. Hãy tắt nó đi nếu như nó mang cho mày những tiếng thở dài. Không mang đến tiền tài, không làm cho mày trở thành quý ngài. Chỉ là cảm xúc bâng quơ của một thằng rapper thích viết nhạc hài. Cuộc đời tao cũng có vài thằng để gọi là homie. Nhìn tao đê thì AK bọn mày có thấy không homie. Gửi vào giấy nước mắt tao đang dần dần khô đê. Để ngày mai nhìn lại tao còn gì. Cuộc đời tao cũng có vài thằng để gọi là homie. Nhìn tao đê thì AK bọn mày có thấy không homie. Gửi vào giấy nước mắt tao đang dần dần khô đê.
để ngày mai nhìn lại tao còn gì. Cho tao đi về nơi xa. Buông tay tao, xin hãy buông tay tao ra. Look into my eyes, ở trong đấy, ở nơi đấy mày có thấy làm gì có ai. Chọn một cuộc sống mênh mông cho lên đây không giống ai lang thang. Từng ngày trông rỗng tranh vênh nên đông trông ngóng ai hoang mang. Gặp phải cú sốc khi đoạn đường còn rất dài. Cuộc đời như đang chơi với ta một ván bài. Bao nhiêu năm tháng qua đi mày đang mong chờ gì vậy hôm mẹ? Liệu mày có biết là ta đang thiết ta quay trở lại vì mày này hôm mẹ? Let it go hôm mẹ. Hey, hôm mẹ. Cho tao đi về nơi xa. Buông tay tao, xin hãy buông tay tao ra. Look into my eyes, ở trong đấy, ở nơi đấy mày có thấy. Hey, ở nơi đấy, ở trong đấy mày có thấy. It's the world we Yeah. can be. Yeah. Kìa. Đừng nghĩ rằng đây là kết thúc, chuyến đi chỉ mới vừa bắt đầu. Ông trời đã gửi anh đi xuống để linh hồn tụi em bay lên. Chuyến đi của anh đang thúc giục, linh hồn của anh đang rất ngầu. Đừng cầu, đừng nguyện, đừng sám, đừng hỏi bởi tính con người thường hay quên. Em đã quên rằng em từng nhớ giai điệu này các em từng thở đọc theo từng lời trong thơ. Tâm hồn của các em từng mở, anh bên cạnh của em từng giờ. Anh là người mà các em từng thờ khanh nhỏ Eddie, Phong Lê, thằng Na hay là Thái Việt Cờ. Các em còn nhớ gửi lời vĩnh biệt đến hater. Bọn Đức thần kinh sợ mắc cỡ, BD không còn để nhắc nhở. Bất bại nhưng rồi cũng tắt thở. Vĩnh biệt đến hater, vĩnh biệt đến hater. Người tốt thì luôn chết sớm nhưng chỉ có thần luôn là người được thờ. Yo. Bye bye hater. Bye. Hey. Yo. Bye bye. Cho tao đi về nơi xa. Buông tay tao, xin hãy buông tay tao ra. Look into my eyes, ở trong đấy, ở nơi đấy không có ai. Cho tao đi về nơi xa. Buông tay tao, xin hãy buông tay tao ra. Look into my eyes, ở trong đấy, ở nơi đấy không có ai. Đó là thu cuối Hai Thế Giới, Cho Tao Đi, Huawei, Yanbi và TK. Để có được cái bản mashup ngày hôm nay acoustic tại Bar Live thì phải cảm ơn Danh Guitar và Huy Phong. Cảm ơn hai bạn rất là nhiều vì đã chiến đấu với Bar Live. Về cái sản phẩm Cho Tao Đi này, đầu tiên gọi là cha đẻ của Cho Tao Đi là TK. Rapper TK, anh TK là một đàn anh rất là lớn của Yanbi. Rất là may mắn đó là Yanbi và anh TK đã mời được anh Wowy tham dự cái plan này. Có lẽ là một cái ước mơ nhỏ của em trong cái quãng đời hip hop của em. Đó là em đã làm được một việc là em đã kết nối được underground miền Bắc và miền Nam với nhau. Em nghĩ đây là một cái bài hát nó có rất là nhiều ý nghĩa và hy vọng là sắp tới mọi người theo dõi MV cũng như sản phẩm Cho Tao Đi sẽ có hai phiên bản rất là đặc biệt. Một phiên bản real hip hop và một phiên bản acoustic là có mặt tại Dustin rồi. Sorry. Yeah. Và bây giờ là trò chơi thà chết còn hơn. Chúng ta sẽ có mỗi người một sắp câu hỏi dành cho người kế bên. Và nếu mà người được hỏi, một là phải trả lời thành thật, hai là thà chết còn hơn tôi uống. Cho em hỏi là ở đây là nước lọc hết đúng không? Đây là 12 shot, có 6 shot nước thường, 6 shot nước thánh. Nhìn không phân biệt ta luôn đấy. Không cần phải nhìn, hãy phó thác cho số phận. Và bây giờ mỗi người hãy nói là tôi tên gì chấp nhận với luật chơi này. Dustin sẽ làm trước. Tôi Dustin chấp nhận với luật chơi này. Tôi Yanbi chấp nhận với luật chơi này. Tôi Ngoài đây nhìn bên đây nè, nhìn bên đây nè. Ngoài đây nhìn bên đây nè, nhìn bên đây nè. Huy, nhìn bên đây nè. Tôi là Huawei và tôi sẽ chấp nhận cái luật chơi này. Tôi sẽ phó thác số phận của mình cho bề trên. Ok. Ok. Bây giờ tụi sẽ có ai thắng thì được đọc câu hỏi trước. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Đọc đi. Xin mở màn á. Khá căng thẳng đấy ạ. Đọc đi. Dustin, câu hỏi của Huawei là theo Dustin nghĩ rapper số 1 Việt Nam hiện nay với Dustin là ai? Khó, câu này khó đấy.
Giờ mình coi là có chung thuyền, chung ván hay là chung nồi cơm với mình hay không thôi. Em nghĩ là sau câu hỏi này thì anh em có thể hiểu hơn là Đúng rồi, đúng cái rồi. gu hip hop của anh Dustin ở Việt Nam là như thế nào. Đúng rồi, đúng rồi. Là mainstream hả? Là mất chất hay là gì hả? Không ai biết đâu. Tức là rapper hay nhất trong lòng của anh Dustin ạ. Không. Số 1 Việt Nam em. Số Số một Việt 1 Nam. Việt Nam lớn thôi. dữ lắm đó. Đúng rồi, câu này nó ảnh hưởng đến rất là nhiều thứ về sau. Nếu Quốc như phát không còn được trở lại luôn. Cộng đồng sẽ giết anh luôn. trong lòng em thì cũng có câu trả lời của em, tại vì có thể là cái môi trường của em hoạt động nhiều với cả các anh lớn. Nên là em có cái nhìn nó Dạ, rõ hơn một chút. Rõ hơn. Dạ. Nhưng mà cái này của Dustin. Mà anh Dustin lại đang ngồi cạnh một lão Cào đại. ruột luôn đó Dustin thôi. ăn gạch. Chọn một ly. Chọn một ly cho Dustin đi. Thà chết còn hơn. Ngay câu đầu tiên luôn, chí mạng. Mất dạ dễ sợ luôn. Đây. Mình không phải người soạn câu hỏi. Em nghĩ đây là nước lọc thôi. Ok, Dustin sẽ mở hàng cho mọi người. Dạ. Mọi người cũng phải máu nha. Sao? Thánh. Nước thánh. Trúng đạn rồi. Nặng quá, đạn cái rồi. ly này nặng quá. Giờ tới Dustin nè. Dustin là Dustin đặt cho Danh Bi, đúng không? Chắc là em sẽ cố gắng để em nói. Nói, ok. Vâng. Gọi tên người yêu cũ và nói một câu mà ngày trước chưa kịp nói đã chia tay. Ôi. Để nói yêu. Đâu phải Quy. Biết Nếu cứ là mà. bất kỳ một ai đúng không anh? Người yêu cũ của em. Ai biết chuyện đó chuyện của em. Chào em gì đó tên ABCD. Có một câu mà anh chưa kịp nói trước khi chia tay vì anh sẽ nói tại đây. Em nghĩ là em chắc là em sẽ cố gắng để em nói. Nói, ok. Vâng, em nghĩ là em thà chết còn hơn đấy. thà chết còn hơn đấy. Đâu có dễ như vậy đúng không? Câu này khó quá. Tao nói trò này gắt mà. Trò này rất gắt mà, tại vì em không biết nên nói cho Vì ai. anh cho anh không nhìn nè. Anh chúc em may mắn. 1, 2. Nước thường. Ôi trời. Yes. Cuộc đời sao mà bất công nhỉ? Hồi nãy là cái Khải là nhiều người yêu cũ quá, không biết nói với người nào. Sợ không? Sợ người yêu cũ không? Thực ra em không sợ lắm, nhưng mà em chỉ sợ bây giờ thôi anh ạ. Sợ người yêu mới. Ok, em có một câu này, em xin lỗi anh của Huy. Câu này khá là khó. Có hai câu. Hay là cho một câu mà Huy có thể trả lời được đi. Đạn. Câu hỏi của anh của Huy là hãy kể một tật xấu của Carrick mà ít ai biết. Câu này, Được. Câu này hoàn toàn rất là bình thường. Đúng rồi. Nhưng mà là phải tệ hơn móc cứng muỗng ngoài đường nha. Trước tiên là nói trả lời được không? Trả lời được. Nhưng mà phải xấu thật. Rít ơi, tao xin lỗi mày. Tao bị gài rồi. Rất trước đây nó có sưu tầm phim xét rất là nhiều. Thiệt luôn. Thiệt luôn. Ủa thì không có gì hết, nhưng mà cái phim xét nào đó mà cái mà Huy không chịu được. Không có mình nó coi à, mình đâu có coi chung với nó đâu mà biết. Tại sao anh lại nghĩ đấy là tật xấu của anh Carrick à? Cái đó không xấu Huy ạ. Em thấy cái đấy bình thường mà, Cái đó bình đàn ông thường, con cái đó là trai. có nhu cầu Có rất gì? bình thường. Vậy hả? 18 cộng thì những cái điều đấy Nó sưu tầm phim sex của bạn gái nó hay gì đó, hay là của ai đó, một cái người thiệt thì Không nó đâu. là không, nó là tật xấu. Rít nó tốt lắm, nó chỉ sưu tầm phim xét của Vậy thì cái đó không được. internet thôi. Cho một cơ hội cuối, nếu không là mình phải uống. Trời trời. Phải nghĩ ra một cái tật xấu. Đúng rồi, cái Trời đấy nó- trời. cái đấy nó không Chứ phải tật đúng đâu mà, nha. đúng không? Ở đây có 3 người, nếu mà 2 người không đồng ý thì có nghĩa là đa số thắng thiểu số. Thôi uống thôi. Khai ra nữa chết. À, Em nghĩ nếu mà xem sim sex là tật xấu thì chắc là tất cả đàn ông trên thế giới này đều có tật xấu anh ạ. ok. Hiểu rồi. Thà chết còn hơn. Rít ơi. Tao Nữa. xin lỗi mày ạ. Nói đi. Thôi thà chết còn hơn anh ơi. Cứ lựa đi. Sao giờ hèn Hai quá nữa giờ? chết Có luôn nghĩa là á. Có cái nhưng mà không dám nói. Dạ. Khai nữa chết á. Mời anh. Rồi ok. Cái này là nước rồi. Như vậy là vừa xong là nước thành đúng không anh? Nước thánh. Dạ. Giờ Quy đọc nha. Ok. 6 tờ này ghi gọn. Bây giờ Huy muốn tin nói hay là Huy muốn tin uống thì nếu mà Huy muốn tin nói, Huy chừa đường cho tin nói. Giờ tin phải thật lòng nha. Nó gọn lắm. Ok. Nó bao hàm cả vũ trụ trong đó luôn. Được. Vũ Bao trụ thì hàm. được. Vũ trụ là không ai, không có tên. Không có tên. Nói đi. Nào ok hỏi đi. Bao nhiêu cm?
Từ từ đã, em thấy câu hỏi này là hơi thiếu anh ạ. Bao nhiêu cm nó phải là tùy từng lúc. Ok, mình Không, sẽ... không, là bây cái giờ bao nhiêu max- cm là tên được max bao là nhiêu min. cm? đúng Tôi không sẽ anh? nói không, tôi sẽ không biết bao nhiêu cm, nhưng tôi sẽ miêu tả bằng cái hai bàn tay của tôi được. Không, không có được, cái này là nó ghi bao nhiêu cm, anh phải Vậy đưa bây ra giờ cái số anh cụ miêu thể tả chứ. bằng hai bàn tay rồi em nói cho anh nghe là bao nhiêu cm đi. Không được, cái này là bao nhiêu cm chứ không phải là Không bao có nhiêu bao giờ bàn tay. đo. Nè, bao nhiêu cm nè, thấy không? Bao nhiêu cm? Ok, tôi sẽ nói một cái con số. Chỉ hỏi là bao nhiêu cm thôi. Đúng Anh rồi. có thể tìm bất cứ một cái bộ phận nào trên cơ Không, thể anh. không, không, không. Tự nhiên tìm bất cứ bộ phận nào trên cơ thể là ngay từ lúc đó là trong đầu của em mà biết nó là bộ phận nào. Cái câu hỏi này mất dạy lắm luôn á. Thôi ok, tụi mình là gentleman, đàn ông, không có sợ gì hết. Không sợ trời, không sợ đất đúng không? Trả lời được hả? Muốn thì trả lời, Có đo luôn hả? không có đo, nhưng mà ướm. Ướm là cái gì? Để mình nói đi, bạn bớt gài mình. Thôi giờ vậy nè, Ừ. người ta nói tốt khoe xấu che. Mình cũng không phải là tốt hay xấu che, mình thẳng thắn không biết, nhưng mà nó suy nghĩ là how about 10, 14, 15 gì đó. How about average. Ok. Ok. Cũng hợp lý. Cho thêm thông tin. Có sở Con đi. số không nói vấn đề. Rất là chân thành Vô anh ơi. rất là chân thành và thẳng thắn. Câu hỏi xuất sắc. Nhưng mà bây giờ câu hỏi của Danh Bi, anh sẽ hỏi em câu này. Ác Ok lắm anh. luôn á. Ác lắm luôn. Nhưng mà anh đã nói anh 14, 15 gì đó rồi thì cái chuyện vũ trụ đó cũng vậy thôi. Ngày mai người ta sẽ cũng không biết cái bài này là bài gì. Cho nó uống đi. Ok. Nó chưa uống, Ok. nó dính ngay nước thường á. Ok. Câu hỏi của Danh Bi, một sự thật chưa bao giờ dám thừa nhận với người khác và ngay cả với chính mình. Uống thì bia này. Anh nói nghe là bia. Dạ. Đàn ông á, bí ẩn là rất là tuyệt vời luôn á bia. Nhưng mà để coi nhiều khi nó có quyết định hay Em cứ nói cái của em thì ra nó cũng bình thường thôi. Nhưng mà các anh mà không chấp nhận thì em sẽ uống. Ok. Trời vậy nãy mình bị gài rồi. Dùng phim xét là mình bị gài rồi. Mình có quyền không chấp nhận thì Em nghĩ là một cái sự thật mà bao nhiêu năm nay em vẫn kiểu không tin ấy. Đó là em mập. Em rất mập. Không, cái này không có chấp nhận được đâu. Em rất mập nhưng mà em lại không bao giờ nghĩ là em mập. Anh dai. biết là em mập, anh coi cái hình behind the scene của cái video clip vừa rồi của mình là anh đồng ý là em mập, nhưng mà nó qua loa quá. Cái câu trả lời này nó qua loa. nó rất là dễ thương. Thật ra nó Anh không có chấp nhận được, em phải Anh có anh em gọi phải thư chân em. thành hơn, Đây, em đây, phải đây, chân đây. thành thì ở đây hơn. ai cũng thấy nhận mình mập, anh cũng nhận anh mập em. Ý em đang muốn nói ở đây là có một cái sự thật mà em không chấp nhận được ở mình mà em Mập chỗ kiểu nào? giống người ra. Em rất là mập, em ngập cả người em luôn, nhưng mà kiểu em Không, đi đâu ấy, không. em gặp bạn bè em cũng tao đâu có mập, mày nhìn tao này. Không, không. Em đã che giấu đi cái đâu. Overall quá. Ok anh, tức là một cái điều nó phải sâu hơn bên trong đúng không anh? Sâu hơn bên trong đúng. Thôi mình Anh đọc lại câu hỏi của em. Một sự thật chưa bao giờ dám thừa nhận với người khác và ngay cả với chính mình. Anh nghĩ hồi nãy em nói với anh là cái gì đó là người đàn ông nào cũng có cái download cái phim set về cái đúng rồi. Cái đó thì bình thường. đúng rồi, cái chuyện đó là tới mức cái chuyện đó cũng bình thường, thì ngay cả cái chuyện mà bây giờ mình mập nó cũng không phải gì. Em nghĩ là thôi em sẽ uống, tại vì bây giờ hiện tại không phải là em giấu đâu mà em chưa nghĩ ra được. Cái này cũng khó cho em. Chắc là hẹn hai anh một dịp Hai nào chọn. đó. Quy lầy Chắc chắn là nước lọc rồi. Chết. Rồi còn 2 câu lận. 2 câu. tại sao? Fast forward. Em xin lỗi anh Huy mà chỉ còn lại đúng những câu này thôi. Bây giờ em muốn Huy hay là em muốn Huy nói? Nói đi. Cái này là nhẹ hơn. Được, cái này ok em. Cái này hoặc là một cái này anh ạ. Cái này đi. Câu hỏi của anh Huy là một cái tát thật đau thì Huy sẽ dành cho ai? Câu này em nghĩ là nói được thôi. Nói được. Dễ hay không thì tùy. À không được tán với người trong bàn. Thôi uống thôi. Ủa sao kỳ vậy? Thà chết còn hơn là anh. Thôi chết còn hơn. Chứng tỏ anh Huy là người rất hiền, không có suy nghĩ muốn tát ai cả. Ảnh lên gặp Jesus rồi em. Lên chi sạch. Chi sạch đóng cửa lại luôn. Mời anh ạ. Ủa em có nhìn không vậy? Em không nhìn cái gì luôn. Xem dã man quá vậy. Chúc mừng good luck. Cho cơ hội để nói rồi nhưng không nói. Lại Đức Thánh. Vừa bay lên tới nơi luôn. Chi sạch đóng vừa nhú cái mặt lên nè. Biết may không? Vừa nhú mặt lên chi sạch đó. Mày xuống đi. Xuống đi quay trở lại Buddha. Rồi, Dạ. đọc đi. Câu này căng á. Thật sự là Huy cũng có trăn trở nhiều về cái trường hợp này.
Quy cũng có coi, cũng có theo dõi. Nhưng mà Quy không ngờ là Quy gặp được cái câu hỏi này ngày hôm nay. Đó là Dustin nghĩ sao về Linda và ý nghĩa của Linda trong cuộc sống. Thiệt luôn. Thiệt luôn anh ơi, em xem nào, em xem câu hỏi nào. Nó đúng vậy không? Ok. Em đang nghĩ là chị Linda trong bài Linda của anh Jimmy Nguyễn. Linda, Không, Linda. mình biết Linda nào mà. Biết. Thật sự Quy cũng có theo dõi Linda. Ok, Dustin sẽ trả lời. Nghĩ sao về Linda? Sao chị thấy thương? Ok, để nói cho Danh Bi biết Linda là ai, là một người chuyên gia livestream và nổi tiếng với những cái clip chửi thề, chửi tục, chửi trời, chửi đất, chửi chó, chửi mèo, chửi người, chửi nam, chửi nữ. Cái thói hư tật xấu ở trong cuộc đời này diễn ra nó chỉ là bởi vì con người ta không có cái lối thoát đó, người ta không biết giải bày với ai, người ta phải chịu đựng những cái không may mắn trong cuộc đời nào đó mà nó dẫn đến cái sự tức giận, người ta phải đi chửi. Ví dụ em chửi ai đó, chửi thề, em đánh ai đó, em hành hung ai đó, em bạo lực với ai đó, Huawei kiểu diss ai đó trong bài rap. Những cái chuyện đó tất nhiên chúng ta phải chịu hậu quả của cái việc mình làm ra rồi, nhưng những người ở ngoài nên có cái góc nhìn thiện cảm lại. Từ phía họ, từ phía của cái nhân vật đó. Đúng rồi. Quy có gặp Linda ở phố đi bộ Nguyễn Huệ. Thì lúc đó là Quy thấy Linda rất là gắt gỏng, chửi cái người mà quay phim mình. Quy hiểu là rất là khó chịu khi mà mình đang đi ngoài đường, mình đang uống nước hay là mình đang sinh hoạt rất là bình thường. Ai cũng chĩa máy Thì vô có người ta cứ chĩa máy quay vô mặt mình vậy nè. Linda rất là khó chịu. Thì Quy hiểu cái chuyện đó. Xong người Linda chửi lại đúng không? Đúng rồi, Ok, đúng rồi. Là xin kiểu hiểu. làm gì quay vậy? Tao là người bình thường, một con người giống như mọi Đúng người rồi. khác, rồi mày cứ quay phim vô người tao. Quy hiểu cái chuyện đó. Quy cảm thấy rất là thương cho Linda. Mình thông cảm được. Với lại mình chỉ coi những cái clip của Linda đó, mình chưa biết có ai gặp Linda ở ngoài đời ngoài Huawei đâu. Làm sao? Họ Tức- khổ chứ Có không cái phải nỗi họ khổ sướng. bên trong ấy. Đúng rồi. Có những cái nỗi khổ bên trong là quan trọng nhất. Anh đã thoát. Luật là nếu mà cái người trả lời được thì người Bỏ đặt câu qua. hỏi phải uống. Là luật mới luôn. Đúng rồi. Nếu lát nữa Danh Bi đặt cho Huawei trả lời được là Danh Bi phải uống. Rồi em nghĩ như thế công bằng hơn đấy. Công bằng ha. 10 giây hãy kể 5 bài hát của Huawei. 1, Tiền. 2, 3. Tiền, khu tao sống, hai thế giới, một điếu, cho tao đi. Yes. Năm bài hát là có anh Ngục Huy. Hay quá. Ok, em hay đấy. Ok Em anh. quá hay luôn. Vậy là em chọn cho anh đấy. Jesus. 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 Nước thánh rồi. Thấy không chưa? Yeah. Trời, tại sao tay em hôm nay có vấn đề gì hay sao em không biết nữa. Bây giờ nếu em đặt câu hỏi cho Huawei, Ok ạ. Huawei trả lời được em uống. Sao nghĩ ra cái game gì mà nó hardcore? Cái game này ok đúng không? Ok anh ạ. Sao nghĩ ra cái Câu này game hay, gì mà nó câu ấp này- váy? Nghe kỹ câu hỏi. Câu hỏi là nếu ví Yanbi và Dustin là hai loại trái cây thì đó sẽ là trái gì? Và nếu được thì Huy muốn nếm thử trái nào hơn? Trả lời đi. Đừng có uống nữa ông nội ơi, tôi thả lạy không. Anh ơi, nhưng mà cái câu này ấy, em thấy là nếu như mà anh Huy trả lời nó phải hợp lý cơ, em mới uống. Nó phải hài hước, nó phải tinh tế, nó phải vui. Nếu như phải ví Yanbi và Dustin là hai loại trái cây thì Huawei sẽ phải chọn cái trái nào mà Huawei muốn ăn. Yanbi, Huawei ví như là trái chuối. Dustin, Sao thế à? Huawei ví như là trái chôm chôm. Nhưng mà bây giờ quan trọng là trái nào là anh Huy thích mới là vấn đề. Tôi ăn trái chuối. Dạo này là cũng có tập luyện cho nên trái chuối này trái thích ăn. Nhưng mà trong cái câu hỏi này thì là Huawei sẽ tuyệt thực ăn trái thanh long. Trời ơi, ăn trái chuối đi. Nhưng mà câu hỏi là ra là nếu như mà anh Dustin là một trái, em là một trái thì anh phải chọn một Đúng trong hai rồi. này thôi, anh không được chọn trái thứ ba. Tôi nghĩ là ăn trái chuối tại Thôi ăn trái chuối thôi. tại chứ đúng thanh rồi, long tôi bỏ. cũng sẽ chọn ăn trái chuối. Thôi uống đi để Quy lấy ly cho hai người nha. Em ly này đúng không anh, chắc chưa? Chắc. Ok, em mời hai anh. Đức Thành. Yes. Cuối cùng finally nó một ly nước thánh mà mình là 2 ly. Hơi lỗ. Nhưng mà cuối cùng là em nó tới trước cổng thiên đàng gặp chi sợ không? Suýt gặp anh ạ. Giờ tới Quy. Bây giờ là chỉ còn một ly thánh thôi.
Một lần cuối cùng để mà chúng biết rượu thôi á. Câu hỏi này dành cho Dustin. Một người đẹp Việt mà với bạn nhan sắc thì có, mà trí tuệ thì lúc có lúc không. Người đẹp hả? Thách thức với cả vũ trụ luôn. Trí tuệ lúc có lúc không. Dustin có thấy một cái cô rất là lạ, đó là cô Nam Em. Ok, rất là đẹp, ngọt, nhưng mà nhiều khi phát ngôn kỳ quá. Không hiểu là cô ấy phát ngôn là cô ấy muốn vậy hay là cô ấy suy nghĩ gì nói đó. Em hiểu ý của anh Dustin là em lại thiên về hướng là Nam Em không biết. Không biết hả? Đúng rồi. Nhưng mà đẹp. Chờ trao của nào thì hưởng của đó nè. Rồi. Trả lời xong, qua quy uống. Dạ. Vậy nên chọn nước thường. Biết gì nói, không biết gì hết. Tự nhiên thấy cái chất lỏng nó di động chậm lạ thường ha. Rồi. Trò chơi chúng ta kết thúc, game over. Toàn lại là toàn là nước thường, bây giờ mỗi đứa lấy nước uống ly để chứng minh là nước thường nha. Đây là nước thành đúng không anh? Không có thể anh cùng Huy giả vờ đấy. Lấy một ly đại để chứng Đây minh các bạn. đi. Anh hơi quan ngại. Yo. Vô. Chính là 3 ly nước thường. Tuyệt vời anh ạ, đây là một chơi rất hay. Em đánh giá là trò chơi này bao nhiêu điểm? Có uống cái gì? Không uống nước gì đâu. Khoảng được tầm 9 trên 10 anh ạ. Ok, bye bye và vì vậy chúng ta tạm biệt qua quý với anh Vi tại đây. Bye bye mọi người. Bye bye. Để mà nói một điều với khán giả, Janbi, Huawei, TAK sẽ muốn nói điều gì? Nhất là Janbi trước đi nè. Janbi chỉ muốn nói một điều thôi, đó là rất là mong tất cả các khán giả, những ai đã từng yêu thích Janbi và bây giờ có những chuyện mà Janbi đã xảy ra thì nó đã là quá khứ rồi, và rất là mong tất cả mọi người sẽ nhìn nhận và ủng hộ Janbi theo một cái hướng tích cực và hãy theo dõi con đường sắp tới của Janbi cũng như anh Quốc Quy và anh TK, bởi vì sắp tới Janbi sẽ mang đến rất nhiều những sản phẩm âm nhạc dành đến cho các bạn, và hy vọng là mọi người sẽ đừng ghét Janbi, đừng quên Janbi nhé. Ai mà quên em được chứ. TK. Quãng thời gian này thì em cũng không còn gọi là hoạt động nghệ thuật như ngày xưa nữa, tại vì cũng có gia đình rồi, là cũng có một cái nó cũng gọi là quan trọng hơn. Nhưng mà nếu như có thời gian thì tất nhiên là em vẫn sẽ cố gắng để mà ra được nhiều sản phẩm hơn nữa, thì mong là mọi người, em mà có ra chậm hơn một tí thì mọi người cũng đừng quên em. Thank you. Mọi người hãy theo dõi Dustin Bar Story đợt này và đợt sau, ok? Yes, thank you mọi người rất là nhiều, và đó là Bar Stories cùng với Bar Life. Thank you. Cảm ơn. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the go. Huy Chỉ có tại Bar Story. Huy không nói được gì. Chỉ có thể đem Huy vô toilet nhà vệ sinh thôi. Hỏi nữa hả? Không biết. Không biết. Chết rồi, hỏi nữa hả? Cùng tiếp đi anh đi. Hai tôi bây giờ quay xong.